Việc đầu tiên người đàn ông làm sau khi trọng sinh chính là dắt theo chị gái và em gái, lao thẳng vào rừng núi tuyết phủ trắng trời. Chỉ vì vài phút trước, em gái lưu ý vì quá đói nên đã lén ăn một quả trứng. Kết quả lại bị mẹ kế đánh đập dã man. Anh không chịu nổi định vào can ngăn, nhưng lại bị người cha vô tình cầm chiếc ghế gỗ đập mạnh vào lưng anh. Lưu Phong cảm thấy mắt tối sầm lại. Đến khi mở mắt ra, người đàn ông được gọi là cha kia đang chuẩn bị giơ ghế lên lần nữa. Đồ vô dụng này, mày còn dám cãi lời sao? Cơ thể phản ứng nhanh hơn cả ý thức. Lưu Phong tung một cú đá mạnh vào bắp chân ông ta. Đối phương gào thét rồi ngã lăn ra đất. Mẹ kế lao tới như bị dẫm phải đuôi. Lưu Phong, mày điên rồi, đây là cha ruột mày đấy. Lưu Phong chẳng thèm quan tâm. Anh quay đầu nhìn lại, thấy trong góc tường cô em gái nhỏ bé tay vẫn còn nắm nửa của trứng chưa ăn hết. Sợ đến mức run rẩy khắp người, chị gái Lưu Tú đứng một bên thầm rơi nước mắt. Móng tay bấm chặt vào lòng bàn tay. Một cơn đau đầu dữ dội ập đến. Ký ức lạ lẫm ùa về như thủy triều. Người cha lạnh lùng, mẹ kế độc ác, gã anh kế hống hách. Đây không phải nhà của chúng ta, đi thôi. Một tay anh dắt chị gái, một tay bế em gái lên. Không thèm ngoảnh đầu, đẩy cánh cửa nhà nặng nề ra đi. Phía sau vang lên tiếng chửi bới điên cuồng của mẹ kế. Cút rồi thì đừng có vác mặt về, để xem chúng mày có bay màu ngoài kia không. Gió tuyết cứa vào mặt như dao cắt. Lưu Y trong lòng không ngừng run rẩy. Anh ơi em lạnh quá, ráng chịu chút nữa thôi. Sắp đến nơi rồi. Lưu Phong nghiến chặt răng, lội qua lớp tuyết sâu đến đầu gối hơn một canh giờ. Cuối cùng cũng ở rừng thông tìm thấy một căn nhà gỗ lụp xụp. Cánh cửa đã mục nát, tưởng như chỉ cần đẩy nhẹ là đổ. Chỗ này mà ở được sao? Giọng Lưu Tú run rẩy. Còn hơn là ra đi vì lạnh. Anh đẩy cửa vào. Mùi ẩm mốc lẫn với bụi bặm xộc thẳng vào mũi. Lưu Phong nhanh chóng dọn dẹp một khoảng trống, rồi nhóm một đống lửa. Ngọn lửa bắt đầu nhảy nhót. Căn phòng cuối cùng cũng có chút hơi ấm. Đây là nơi nào vậy? Lưu Tú quan sát xung quanh. Căn nhà bám đầy bụi bặm thế này, còn thú sơn nhân đâu? Mùa đông năm ngoái bị sói tiễn vào trong núi rồi. Ánh mắt lướt qua góc phòng, nơi đó dựng một khẩu súng săn dì xét loang lổ, một bó bẫy thú và một đống ngô mốc. Ngọn núi này trong 5 năm đổi 4 năm thủ sơn nhân rồi, đều không trụ lại được. Sắc mặt Lưu Tú trắng bệch. Vậy nơi này nguy hiểm lắm sao? Nhưng đây là nơi duy nhất chúng ta có thể dừng chân. Lưu Phong ngắt lời chị. Anh thêm một thanh củi vào đống lửa. Chúng ta phải vượt qua mùa đông này trước đã. Ánh lửa soi rõ góc nghiêng cương nghị của Lưu Phong. Lưu Tú thẫn thờ nhìn em trai. Cậu thiếu niên ấy từng chỉ biết trốn sau lưng chị mà run rẩy. Em thay đổi rồi. Em không thay đổi. Chỉ là em đã nhìn thấu mọi chuyện. Chị chỉ cần tin em thôi. Lưu Y trong lòng dụi mắt tỉnh dậy. Giọng nhỏ nhẹ. Anh ơi, chúng ta không về nhà sao? Lưu Phong nhẹ nhàng xoa mái tóc vàng sơ của con bé. Đó không phải là nhà. Anh sẽ cho em một mái ấm thực sự. Sáng sớm hôm sau, Lưu Phong cầm lấy cái xẻng sắt ở góc tường đi ra ngoài. Anh tìm kiếm dọc theo sườn núi, đào những bụi cây khô dưới lớp tuyết, dùng dây thừng buộc lại, kéo về nhà rồi lại đào đất đông cứng ở góc tường, trộn với nước tuyết dẫm thành bùn, cẩn thận chát kín từng kẽ nước trên tường. Anh trèo lên trèo xuống để bịt kín chúng. Khi Lưu Tú ra ngoài, đầu anh đã đầy vụn băng, hơi thở phả ra động thành xương trên lông mi. Nghỉ một lát đi. Không được, trước khi trời tối phải làm xong. Nếu không tối nay chúng ta không trụ nổi đâu. Kẽ nứt cuối cùng trên mái nhà đã được bịt kín. Lưu Phong đấm vào cái lưng đau nhức. Tạm thời có thể trụ được vài ngày rồi. Lưu Tú ngập ngừng. Em nhớ vùng này có gà rừng. Lưu Phong cầm lấy con dao dựa dì xét và dây thừng. Chị trông chừng ý, em đi một lát sẽ về ngay. Anh ấy lội tuyết suốt hơn một canh giờ. Cuối cùng trong một lùm cỏ khô đã phát hiện ra một con gà rừng béo mầm đang kiếm ăn. Lưu Phong ngồi thụp xuống, ngón tay gần như tê dại vì giá lạnh, nhưng vẫn linh hoạt thắt một cái bẫy thòng lọng, rắc thêm vài hạt ngô mang từ nhà theo. Sau đó nấp vào sau gốc cây. Con gà rừng đó thận trọng tiến lại gần, cúi đầu mổ hạt. Thòng lọng bất ngờ bật lên. Lưu Phong lao nhanh tới, đè chặt con gà rừng đang vùng vây. Tốt lắm, đủ béo. Khi sắp về đến nhà gỗ, anh thấy Lưu Y nhỏ bé đang đứng ở cửa. Con bé lảo đảo chạy tới ôm chầm lấy chân anh. Đây là gà sao? Là gà rừng. Tối nay hầm canh cho em. Thật à? Có đùi gà không anh?
Có, nguyên cái đùi gà là của em hết, trong nhà gỗ. Lưu Tú sửng sốt khi nhìn thấy con gà rừng. Em bắt đấy à? Không bị thương chứ? Em dùng bẫy thôi. Dễ thôi, Lưu Tú không hỏi thêm, nhanh nhẹn đun nước vặt lông. Lưu Y thì như một cái đuôi nhỏ cứ quẩn quanh bên bếp. Lưu Phong kiểm tra xong cửa sổ, nhìn về phía rừng núi tĩnh lặng trong màn đêm. Nơi đó giấu đi nguy hiểm và cả cơ hội sinh tồn, gần núi hưởng lộc núi. Chỉ cần tay chân còn đó thì sẽ không có đường cùng. Lúc ăn tối, Lưu Y dùng hai tay bưng bát. Canh gà ngon quá đi. Sau này chúng ta uống mỗi ngày nhé. Lưu Phong xoa xoa đầu em gái. Chỉ cần em ngoan, anh sẽ cho em uống mỗi ngày. Đời này anh tuyệt đối không để họ phải chịu đói rét nữa. Đêm đã khuya, Lưu Y cuộn mình ngủ trên đống cỏ khô. Lưu Phong đang cúi đầu mài con dao đi rừng dì xét. Bỗng nhiên con bé động đậy bất an trong giấc mơ. Anh ơi! Bên ngoài có tiếng động, Lưu Phong khựng lại. Là sói đến rồi. Anh đưa chị gái và em gái trốn vào trong núi sâu thăm thẳm. Chỉ vì cái nhà đó không còn chỗ cho ba người họ. Anh dựa vào sự liều mạng để săn được một con gà. Dường như mùi thịt hầm, thơm phức lại thu hút một bầy sói đói đến. Lưu Phong cầm chặt đuốc đẩy cửa ra, cách đó không xa. Con sói đầu đàn đang đứng đó, thân hình to lớn bất thường, cất tiếng hú đe dọa. Nó nhìn chằm chằm Lưu Phong rồi bất ngờ nhảy vọt tới, đâm sầm vào cọc gỗ trước cửa. Lưu Phong không chút do dự đưa ngọn đuốc trong tay ra. Đàn sói vội lùi lại, Lưu Phong tựa lưng vào cánh cửa. Có vẻ như chúng ta xử lý gà chưa kỹ. Mùi vị đã dẫn các người tới đây, vừa dứt lời, sói đầu đàn lại tấn công lần nữa. Lưu Phong lách người sang bên cạnh, giơ ngọn đuốc lên, đập mạnh vào mặt sói đầu đàn. Lưu Phong nhanh mắt, nhanh tay vờ lấy gậy gỗ cứng dưới chân, đập thẳng vào đầu sói. Mấy tiếng bịch bịch vang lên, sói đầu đàn lảo đảo ngã xuống. Những con sói còn lại thấy vậy liền quay người, biến mất vào rừng sâu. Lưu Phong thở hổn hển kéo thân xác sói lạnh ngắt vào nhà gỗ. Em út Lưu Y lập tức lao tới, đôi tay nhỏ chạm vào vết thương do móng sói cào. Vết thương trên tay khiến em đỏ hoe mắt. Anh trai ơi! Anh chảy xì dâu rồi, có đau không ạ? Không sao, chỉ là vết thương ngoài da thôi. Lưu Phong gượng cười, xoa đầu cô bé. Sói bị anh đánh đuổi rồi. Chị gái Lưu Tú nhìn em trai, người dính đầy xì dâu và bùn, nước mắt chị rơi xuống. Sao em liều mạng thế, không sợ bị đàn sói xơi tái à? Lưu Phong nhìn chị, khẽ vỗ vai chị ấy. Chị yên tâm, mạng em lớn lắm. Hơn nữa bảo vệ mọi người là trách nhiệm của em. Đêm đó, Lưu Tú im lặng băng bó vết thương cho em trai. Sáng sớm hôm sau, Lưu Phong bắt đầu xử lý xác sói. Anh chôn sâu nội tạng dưới tuyết, lột bộ chân sói nguyên vẹn, lại cắt 2 tảng thịt nạc lớn gói vào túi vải. Đi sớm thế sao? Vâng ạ. Đi sớm thì mới về sớm được. Chị ở nhà đóng kỹ cửa chờ em về. Anh ơi! Anh phải về nhanh nhé. Được rồi. Ở nhà phải ngoan ngoãn nghe lời chị đấy. Lưu Phong nói xong liền đeo gùi lên vai rồi rời đi. Đường núi vương đầy xì dầu gà. Chẳng mấy chốc anh đã đến văn phòng đại đội thôn Thanh Thạch. Đại đội trưởng Vệ Nhân Hậu nhìn bộ da sói và những tảng thịt sói đỏ tươi. Con sói này là do cậu hạ à? Vâng thưa bác đại đội trưởng. Tiếp đó Lưu Phong đem tình hình đêm qua kể sơ lược một chút. Vệ Nhân Hậu nghe xong hồi lâu mới gật đầu. Một mình cậu đối phó bầy sói, còn xử lý được cả sói đầu đàn. Đúng là hảo hán. Ông trầm ngâm một lát. Trong thôn đang thiếu một thủ sơn nhân. Việc này chính là trông coi rừng núi quanh thôn, xua đuổi dã thú phá hoại mùa màng hại người. Cậu phải định kỳ nộp con mồi cho thôn, coi như là nhiệm vụ. Đương nhiên công xã sẽ tính điểm trợ cấp phiếu lương, muối và vải vóc. Lưu Phong cúi đầu suy nghĩ. Nghề thủ sơn nhân này vô cùng hiểm độc. Những người tiền nhiệm không đăng xuất thì cũng tàn phế. Lời đồn không phải tự nhiên mà có, nhưng đây có lẽ là con đường sống, con đường giúp chị gái không bị ép gả, giúp em gái có được miếng cơm ăn no. Anh ngẩng đầu lên, ánh mắt kiên định. Thưa đội trưởng, trong lối nguy hiểm không có đồ chơi thuận tay, em sợ làm không tốt. Vệ Nhân Hậu sững người một lát, sau đó cười lớn. Ha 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 ha.
Khá lắm nhóc con, vừa hay trong kho có một cây đồ chơi cũ, cậu cứ cầm lấy mà dùng. Đợi thủ tục thủ sơn nhân được duyệt xong, ta sẽ tìm cách đổi cho cậu cái tốt hơn. Vị nhân hậu còn bảo người lấy thêm một bao muối và mấy bộ quần áo bông dày. Cầm lấy mấy thứ này trước đi, đừng để chị em ở nhà bị lạnh. Dạ, vậy em cảm ơn đội trưởng. Trời không còn sớm nữa, em xin phép về trước. Lưu Phong đeo đồ chơi, mang theo muối và quần áo bông đi trên đường về núi. Lưu Phong cảm thấy sức nặng trên vai còn nặng hơn lúc đến. Trong nhà, Lưu Y thấy anh trai về. Như một chú chim nhỏ lao tới, Lưu Phong đặt từng món đồ xuống. Lưu Tú sờ vào lớp vải quần áo bông ti thô, nhưng rất dày dặn. Nước mắt lại trào ra. Việc thủ sơn nhân này, chị nghe người ta nói nguy hiểm lắm. Chị à, chúng ta muốn sống tiếp thì phải trả giá thôi. Em có bản lĩnh, lại có đồ chơi này. Sau này ngày tháng của chúng ta sẽ tốt lên. Nhóm lửa đi. Tối nay anh hầm thịt sói cho hai người ăn. Hay quá, hay quá. Ngọn lửa liềm dưới đáy nồi. Hương thơm ngào ngạt lan tỏa khắp căn phòng nhỏ. Lưu Y ngồi bên cạnh bếp, thỉnh thoảng lại nuốt nước miếng. Lưu Tú cẩn thận chia thịt vào bát. Ô anh ơi, thơm quá, mau ăn đi Lưu Phong. Nhìn thấy chị và em gái ăn ngon lành như vậy, trong lòng anh cũng thấy an tâm hơn nhiều. Ngọn núi này tuy nhìn rất nguy hiểm, nhưng lại là chỗ dựa duy nhất của ba chị em mình. Con đường thủ sơn chắc chắn sẽ phải chịu nhiều khổ cực, đối mặt với nhiều hiểm nguy. Nhưng chỉ cần nghĩ đến chị và em không còn phải nhịn đói, tôi sẽ không còn sợ hãi nữa. Thế nên con đường này tôi nhất định phải đi tiếp, và cũng chắc chắn sẽ đi tiếp được. Người đàn ông bị cha và mẹ kế đuổi ra khỏi nhà giữa đêm tuyết. Anh dựa vào ký ức và bản năng từ chiến trường đẫm xi dấu kiếp trước, đã đánh đuổi được bầy sói, nhờ đó mà nhận được sự đánh giá cao từ dân làng. Từ đó trở thành người giữ lối của thôn. Tin tức nhanh chóng truyền khắp làng. Mẹ kế vô nhân tính của anh ta tức đến mức cơm tối cũng chẳng thèm ăn. Trước đây nghèo đến mức không có gì ăn, giờ lại chiếm dụng tài nguyên rừng núi để được sống sung sướng. Dựa vào cái gì chứ? Sáng sớm hôm sau, bà ta hầm hầm lao vào văn phòng đại đội trưởng. Vệ đội trưởng, cái thằng nhóc Lưu Phong đó thì làm được trò chống gì mà giữ núi? Nó đang chiếm tài nguyên núi rừng để ăn mảnh đấy. Tôi không đồng ý đâu. Vệ nhân hậu cầm chiếc cốc tráng men hớp một ngụm trà. Này chị à, Lưu Phong làm thủ sơn nhân là vì cậu ấy có năng lực và bản lĩnh. Tôi chọn người là nhìn vào tài năng. Cậu ấy theo đúng quy định, giao nộp vật săn, hợp tình hợp lý, không có gì để bàn cãi cả. Vô nhân tính cao giọng, dùng lực đập mạnh xuống bàn, chỉ tay vào mũi vệ nhân hậu mắng. Hợp tình hợp lý sao? Thằng Lưu Phong đó là đứa con bất hiếu. Nó đã khiến mẹ nó tức đến mức ra đi từ sớm rồi. Người như thế sao có thể làm thủ sơn nhân? Chuyện này mà đồn ra ngoài thì ông còn mặt mũi nào nữa? Vệ nhân hậu nghe bà ta nói vậy, sắc mặt lập tức trầm xuống. Vô nhân tính, chị cảm thấy Lưu Phong không thích hợp, vậy chị lên mà làm. Miễn là chị có bản lĩnh, không có tai thì đừng có ở đây mà làm loạn. Còn gây chuyện nữa thì đừng trách tôi không nể mặt. Vô nhân tính thấy không sơ múi được gì, vừa lẩm bẩm chửi rủa vừa quay người bỏ đi. Mới đi vài bước đã chạm mặt Lưu Phong. Bà ta lập tức chống nạnh mỉa mai cay nghiệt. Ô, đây chẳng phải là người giữ núi đã về rồi sao? Bây giờ bản lĩnh lớn rồi, đến cả nhà cũng không thèm về nữa phải không? Ánh mắt Lưu Phong lạnh lùng. Hừ, đó mà là nhà sao? Nếu bà coi chúng tôi là người nhà thì đã không ép chị tôi gả cho lão thợ, cũng sẽ không đánh đập em gái tôi. Vô nhân tính bị nói trúng tim đen mặt xanh mét, chỉ tay vào mũi Lưu Phong mắng lớn. Cái đồ sói mắt trắng vô ơn này, giờ có chút bản lĩnh rồi là ăn nói không biết lễ phép gì cả. Sẽ có ngày mày phải quỳ xuống cầu xin tao thôi. Nói xong bà ta hậm hực bỏ đi với bộ mặt dữ tợn. Lưu Phong ngồi bên đống lửa trong tròi canh núi, cẩn thận lau chùi món đồ chơi kiểu cũ. Bỗng nhiên, phía xa vang lên một tiếng sói hú dài. Lưu Phong cảm thấy lo lắng, lập tức cầm đuốc đi ra ngoài nhà. Anh lờ mờ thấy có 5-6 con sói đang tiến về phía mình. May mà ban ngày đã đưa chị và em gái sang nhà hàng xóm gửi rồi, còn đặt sẵn bẫy ở bên ngoài. Anh lén lút trốn sau cánh cửa, chậm chậm ló đầu ra quan sát. Đàn sói không chút phòng bị tiến tới, rồi dẫm phải bẫy, khiến nó đau đớn gầm rú thảm thiết. Ngay lúc đó, Lưu Phong nhanh chóng giơ hàng, nòng nhắm vào chân trái con sói đầu đàn, rồi bóp cò. Con sói đầu đàn lại rú lên đau đớn. Những con sói khác nghe thấy tiếng động
lập tức đỏ mắt lao về phía Lưu Phong. Lưu Phong cua mạnh ngọn đuốc trên tay. Đàn sói em dè lùi lại vài bước. Con sói đầu đàn bị thương vùng vẫy, đột ngột thoát khỏi bẫy rồi dẫn cả đàn rút lui. Lưu Phong nhìn con sói đầu đàn tập tễnh dẫn cả đàn biến mất vào trong rừng sâu. Tối nay chắc chắn chỉ là màn thăm dò. Lần tới chúng sẽ kéo thêm đồng bọn đến đông hơn. Anh quay vào nhà kiểm tra lại món đồ chơi. Trong lòng thầm tính toán, mình phải nhanh chóng ra cố phòng thủ, chuẩn bị thêm cung tên và dầu hỏa, mới đối phó được đợt tấn công mạnh hơn tiếp theo. Để tránh né sự ngược đãi của cha và mẹ kế, người đàn ông này đã quyết định đưa chị gái và em gái trốn vào núi sâu để có thể giúp chị em mình sống tiếp. Anh quyết định dựa vào ký ức kiếp trước, lên núi săn bắn để đổi tiền. Lưu Phong tiến sâu vào rừng, đột nhiên thấy dấu chân sói trên mặt đất. Anh cúi người quan sát thật kỹ một hồi, xem ra là con sói bị bắn trúng tối qua. Nhìn thế này chắc là bị thương không nhẹ đâu. Anh đi theo hướng dấu chân khoảng 50 mét. Quả nhiên là ở phía không xa đã thấy một con sói đầu đàn đi khập khiễng. Lưu Phong đột ngột giơ món đồ chơi nhắm thẳng vào con sói đó. Sau một tiếng nổ, cơ thể nó ngã gục không còn động tính. Lưu Phong vội vàng lấy dụng cụ, bắt đầu xử lý cái xác. Ngay lúc này, phía sau rừng cây truyền đến tiếng động nhỏ. Anh bất ngờ ngẩng đầu lên thì thấy mấy con sói đang tiến về phía mình. Lưu Phong phản ứng cực nhanh, nhanh chóng nép sau một cái cây lớn. Đàn sói không ngừng gầm gừ về phía Lưu Phong. Ngay lúc này, một tiếng gầm trầm thấp từ không xa vọng lại. Là lợn rừng. Đàn sói cũng bị con lợn rừng này làm cho hoảng sợ. Nó lao thẳng về phía đàn sói, nhưng con không kịp né tránh, lập tức bị hút văng xa 5-6 mét. Những con còn lại trong đàn bò chạy tán loạn. Lưu Phong thấy đàn sói bị lợn rừng áp chế, nhanh chóng lấy món hàng nóng từ sau lưng, nhắm vào đầu lợn rừng nhưng chưa muốn xử lý hẳn. Phải khiến nó nổi điên để đuổi đàn sói đi đã. Đạn sượt qua da đầu nó một cách chính xác, ghim thẳng vào tai con lợn. Lợn rừng đau đớn điên cuồng húc lung tung, rồi từng bước chạy vào sâu trong rừng rậm. Lưu Phong lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Nơi rừng sâu núi thẳm này của thực rất hiểm nguy, sơ sẩy một chút là chẳng còn màu xương nào. Lưu Phong bước ra khỏi gốc cây nhìn xuống đất, thấy con sói cô độc bị mình xử lý lúc này vẫn nằm yên tại chỗ. Anh nhìn quanh bốn phía một lượt, xác nhận gần đó không còn dấu vết manh thú nào, lấy ra con dao găm mang theo bên mình. Anh cẩn thận rạch dọc theo mép bộ da sói, miệng khẽ lẩm bẩm. Bộ da sói này phẩm chất khá tốt, mang đến hợp tác xã, ít nhất cũng đổi được vài phiếu vải và lương thực, đủ cho gia đình dùng một thời gian. Lưu Phong gấp bộ da sói đã gói lại, sau đó lọc thịt sói rồi gói kỹ bỏ vào gùi. Làm xong mọi việc mới đứng dậy. Anh ngẩng đầu nhìn sắc trời. Hoàng hôn đã buông xuống, trời sắp tối rồi, phải nhanh chóng đi thôi, rừng đen rất nguy hiểm. Nói rồi anh đè chiếc gùi nặng trĩu lên vai, bước chân vừa nhẹ nhàng vừa nhanh nhẹn. Lưu Phong vừa về đến nhà đã thấy Lưu Y hệt như một con mèo nhỏ tham ăn, đang trốn bên cạnh bàn, bê cái bát to hơn mặt hút cháo sùng sục. Thấy Lưu Phong về, Lưu Y hớn hở chạy những bước nhỏ lao tới. Anh cuối cùng cũng về rồi, nói mau đi. Hôm nay anh săn được món gì ngon thế? Có phải được ăn thịt không ạ? Lưu Phong xoa xoa đầu em gái, cười đầy đắc ý. Bắt được một con hàng lớn, một bộ da sói cực phẩm luôn, còn có không ít thịt nữa, tối nay chúng ta hầm thịt. Vừa dứt lời, Lưu Tú đã từ bếp đi ra, thấy bộ da sói trong gùi của anh, trong mắt hiện lên vẻ lo lắng. Sao em về muộn thế? Có phải gặp rắc rối gì trong rừng không? Chỉ là chút chuyện nhỏ thôi, em giải quyết xong hết rồi. Lưu Phong xua tay vẻ không để tâm, đặt gùi xuống đất rồi nói với chị. Dạo này lũ sói chắc chắn không dám tới làng Vàng đâu. Bộ da sói này mang lên chấn đổi được mấy cân bột mì trắng, còn cả phiếu vải nữa. Lưu Tú lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Không sao là tốt rồi, chị dùng thịt sói để lại nấu cháo, thơm lắm, em mau rửa tay rồi ăn cho nóng. Người đàn ông giữa mùa đông giá rét bị cha ruột và mẹ kế nhận tâm xua đuổi, không nơi nương tựa, anh đưa chị và em gái chạy trốn vào tận rừng sâu không bóng người, tá túc trong căn nhà cũ nát đầy gió lùa. Để chị và em gái được ăn no, anh đã một mình vào núi sâu đầy rẫy nguy hiểm mang về một con sói hoang. Sáng sớm hôm sau, Lưu Phong đã xử lý thịt sói xong xuôi, bỏ vào gôi,
rồi vội vã đi đến cái chợ lớn nhất trên huyện. Khi đến chợ, anh ngẩng đầu thấy mấy gã lực lưỡng đang đứng ở cổng chợ, ánh mắt tinh tường đang tuần tra khắp nơi. Lưu Phong thầm tính toán, xem ra nơi này không thể ở lâu, phải giải quyết nhanh gọn. Anh vội tìm một khoảng đất chống sát tường, đặt vùi xuống. Mùi tanh của thịt sói lập tức lan tỏa, rất nhanh đã thu hút không ít người qua đường vây xem. Lúc này, một người đàn ông đội mũ bông dạy đám đông bước tới, cúi người quan sát kỹ xác sói. Con sói này từ đâu ra thế? Săn tối qua, một phát cho nó đằng xuất luôn. Thịt vẫn còn tươi lắm. Con này không nhỏ đâu. Bao nhiêu? Bán 30 đồng. Lưu Phong vừa dứt lời, xung quanh vang lên tiếng bàn tán xôn xao. Có người nói thẳng là anh hết giá trên trời. Con sói này tôi đổi bằng mạng đấy. Trẻ đắt thì tự vào rừng mà săn. Ngoài ra tôi nhắc một câu, quy tắc ở đây ai cũng hiểu, ai dám cướp thì tự chịu hậu quả. Câu này vừa nói ra, đám người vây xem lập tức im bặt. Lưu Phong dịu giọng lại, tiếp tục nói, răng sói bảo vệ bình an, thịt sói bồi bổ cơ thể, da sói dày và ấm. Chỉ riêng tấm da sói này đã đáng giá 40-50 đồng. Lời giới thiệu này của Lưu Phong lập tức làm lay động không ít người. Chân sói bán thế nào? Tôi muốn tấm da đó. Anh ra giá đi. Ngay khi Lưu Phong chuẩn bị báo giá, thì trong đám đông bất ngờ vang lên tiếng giễu cợt chói tai. Hừ, nhãi danh. Con sói này chắc không phải đồ ăn trộm chứ, lại còn một phát đăng xuất. Bớt bốc phét đi. Câu nói này như hòn đá ném vào đám đông. Người xem bắt đầu xì xào bàn tán. Ánh mắt nhìn Lưu Phong cũng thêm phần nghi ngờ. Sói đúng là do tôi xử lý. Các người không tin thì để tôi trổ tài cho mà xem. Ai có đồ chơi không? Người đàn ông nhạo báng anh cười lạnh, từ thắt lưng rút ra một món đồ chơi ném cho Lưu Phong. Tôi đây, để chúng ta xem thử tay thiện xạ này, liệu có danh xứng với thực không? Lưu Phong bắt lấy món đồ, thành thạo mở khóa bảo hiểm, lên nòng rồi ngước nhìn người đàn ông. Đại ca, bắn vào đâu? Người đàn ông chỉ vào cột cờ cách đó 40 mét. Bắn vào giải lụa trên cột cờ đó đi. Đám đông đứng xem lập tức ồn ào. Cột cờ đó xa tận 40 mét lận đấy. Đúng vậy, hơn nữa giải lụa đó còn đung đưa liên tục. Thế này thì khó quá rồi. Lưu Phong không bị người xung quanh làm phiền, chậm chậm giơ tay, ánh mắt sắc lẹm như chim ưng, nhắm thẳng vào giải lụa đang đung đưa. Viên đậu xé gió bay ra, xuyên qua giải lụa đang bay một cách chuẩn xác. Đám đông kinh ngạc thốt lên, vẻ mặt đầy chấn động. Lưu Phong cất món đồ chơi đi, đưa cho người đàn ông. Đại ca, tài nghệ của tôi anh thấy rồi đó. Giờ có thể mua con sói của tôi chưa? Người đàn ông quan sát Lưu Phong một hồi. Nhóc con khá đấy, tôi trả 80 đồng cho con sói này. Tôi thấu hết. Nói rồi ông ta rút ra mấy tờ đại đoàn kết đưa cho Lưu Phong. Lưu Phong nhận lấy tiền rồi mỉm cười nhẹ. Vậy cảm ơn đại ca. Lưu Phong cất kỹ tiền đại đoàn kết, xoay người đeo chiếc gùi trống không lên, bước chân nhẹ nhàng rời khỏi chợ, trong lòng tràn đầy mong đợi mua lương thực cho gia đình.